Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, khi nhiếp ảnh gia đến nhà Sakina như mọi khi, căn nhà nhỏ dưới chân núi lại mang một bầu không khí hoàn toàn khác. Không thấy Sakina bước ra khu vườn quen thuộc để tưới cây. Thay vào đó, người đang bế Hakan trở về nhà lại là bà Hilda. Ngay khi gặp nhiếp ảnh gia, gương mặt bà đã lộ rõ vẻ mệt mỏi và buồn bã. Bà nói, tôi đang rất buồn. Rồi bà báo một tin khiến không khí càng trở nên nặng nề. Sakina đang nằm viện. Tình trạng sức khỏe của Sakina lần này dường như nghiêm trọng hơn những lần trước. Bà Hilda nói rằng bà đã ở bên chăm sóc Sakina suốt 2 ngày. Nhưng hiện tại, bà không được phép vào phòng bệnh. Bà nói, tôi không được phép vào phòng của cô ấy. Hy vọng Sakina sẽ sớm khỏe lại. Bà Hilda vừa nói vừa bế Hakan. Trên gương mặt bà không chỉ có sự lo lắng cho Sakina, mà còn có cả sự mệt mỏi sau nhiều ngày liên tục chạy đi chạy lại giữa bệnh viện và căn nhà. Bà khẽ nói, tôi đau quá. Nhưng dù bản thân không khỏe, bà vẫn phải lo cho Hakan. Hakan còn quá nhỏ để được ở lại bệnh viện. Bà Hilda giải thích, Hakan không được phép vào bệnh viện. Vì vậy, trong lúc Sakina phải nằm viện điều trị, người ở bên chăm sóc cậu bé lại chính là bà. Bà nói, tôi đã chăm Sakina suốt 2 ngày qua. Bây giờ em gái của cô ấy đang ở bên chăm sóc. Có lẽ đó cũng là lý do bà Hilda mới có thể đưa Hakan trở lại nhà. Bà kể, tình trạng của Sakina rất tệ nên cô ấy phải nhập viện. Hôm qua mọi người đến muộn, còn tôi phải đưa Sakina đi bệnh viện từ rất sớm. Chỉ vài câu kể ngắn ngủi, nhưng có thể hình dung buổi sáng hôm đó đã vội vã đến mức nào. Bà Hilda gần như phải tự mình xoay sở tất cả. Bà nhắc lại, Hakan không được ở trong bệnh viện. Trong lúc Sakina nằm viện, tôi phải chăm Hakan. Tôi cũng không được phép vào phòng của Sakina. Bà chỉ còn biết hy vọng, mong cô ấy sớm khỏe. Có lẽ điều khiến bà Hilda lo nhất lúc này chính là mình không thể ở bên Sakina để nhìn thấy tình trạng của cô mỗi lúc. Nhưng bà cũng hiểu, nếu cứ ở bệnh viện thì Hakan sẽ không có ai chăm. Vì vậy, bà buộc phải đưa cậu bé trở về. Bà nói, tôi phải đưa Hakan về đây. Thằng bé không được phép ở bệnh viện. Trong lúc Sakina vắng nhà, bà cũng phải trông nom căn nhà. Tất cả những công việc nhỏ bé ấy bỗng dồn lên vai một người phụ nữ lớn tuổi. Lại đây nào, Hakan. Hakan yêu quý, ngồi xuống đây nhé. Sau đó bà bắt đầu nhìn quanh căn nhà. Sakina vắng mặt đã 2 ngày. Đồ đạc bắt đầu bừa bộn. Bà Hilda nói, bà phải dọn nhà. Bà cầm chiếc ấm lên rồi nói, ấm trà bẩn hết rồi. Sau đó lại đi tìm, Diêm đâu rồi? Nhìn khu vực bếp, bà thở dài. Bếp làm bẩn hết bát đĩa rồi. Dù vừa trở về từ bệnh viện và vẫn đang mệt, bà Hilda gần như không cho phép mình ngồi nghỉ. Bởi trong suy nghĩ của bà, nếu Sakina trở về, ít nhất căn nhà cũng phải sạch sẽ. Mọi thứ phải được giữ nguyên như khi cô còn ở đây. Một lúc sau, Hakan bắt đầu buồn ngủ. Cậu bé nằm xuống rồi nhanh chóng chìm vào giấc ngủ. Căn nhà cuối cùng cũng yên tĩnh. Bà Hilda nhìn Hakan ngủ rồi tranh thủ quay vào bếp. Đây là khoảng thời gian hiếm hoi bà có thể làm việc mà không phải liên tục để mắt đến cậu bé. Sắp xếp lại những thứ Sakina chưa kịp làm trước khi nhập viện. Không ai nói ra, nhưng có lẽ từng món đồ trong căn nhà đều khiến bà Hilda nhớ đến Sakina. Bởi bình thường, người đứng ở đây vẫn là Sakina. Nhưng hôm nay, cô lại nằm trong bệnh viện. Sau khi dọn dẹp được một lúc, bà Hilda nhìn ra ngoài khu vườn. Cây cối vẫn cần nước. Bà nói, Hakan đang ngủ. Bà để thằng bé nằm trên nệm. Bà sẽ đi tưới cây. Có lẽ bà nghĩ mình chỉ ra ngoài một chút, tưới vài luống rau rồi quay vào ngay. Bà bước ra sân, tiến dần về phía khu vườn. Nhưng đúng lúc ấy, một sự cố bất ngờ xảy ra. Bà Hilda vấp chân, cả người mất thăng bằng. Rồi bà ngã mạnh xuống đất. Cú ngã xảy ra quá nhanh. Nhiếp ảnh gia lập tức bước tới. Anh hỏi, bà có sao không? Bà Hilda nằm dưới đất, gương mặt nhăn lại vì đau. Bà nói, tôi đau quá. Nhiếp ảnh gia lập tức nhắc, đừng cử động. Nhưng bà Hilda bắt đầu hoảng sợ. Đau lắm, trời ơi, tôi không đứng dậy được. Nhiếp ảnh gia cố hướng dẫn.
Bà đứng dậy từ từ thôi. Đừng dồn sức lên chân bị thương. Nhưng bà Hilda gần như không thể tự đứng lên. Bà nói, tôi không đứng nổi, đau quá, có lẽ chân tôi bị bong gân rồi. Chỉ vài phút trước, bà còn đang nói về chuyện phải chăm Hakan trong lúc Sakina nằm viện. Bây giờ, chính người đang chăm Hakan lại bị ngã. Một tình huống khiến mọi thứ càng trở nên khó khăn hơn. Bà Hilda cố chống tay xuống đất. Nhiếp ảnh gia đứng bên hỗ trợ. Từng chút một, bà mới có thể nhấc người lên. Nhưng chân đau khiến mỗi động tác đều vô cùng khó khăn. Dù vậy, điều khiến người ta khó tin là sau khi vừa đứng dậy được, bà Hilda vẫn không chịu quay vào nghỉ ngay. Bà vẫn tranh thủ tưới cây. Có lẽ bà biết nếu hôm nay không tưới, không ai biết khi nào Sakina mới trở về để chăm khu vườn. Bà cầm vòi nước, tưới từng luống cây, rồi mới chậm chạp bước trở về nhà. Mỗi bước chân, cơn đau lại hiện rõ trên gương mặt. Bà đi rất chậm, không thể đặt hết trọng lượng lên chân. Nhiếp ảnh gia nhìn thấy liền nói, bà nghỉ đi, để tôi tự pha trà. Bà Hilda cuối cùng cũng đồng ý. Được, có lẽ lúc này bà mới thực sự cảm nhận cú ngã nặng đến mức nào. Một lúc sau, bà ngồi xuống rồi nói, chắc tôi phải đi khám bác sĩ. Nhưng ngay sau đó, bà lại thở dài, tôi không đi nổi. Dù biết mình có thể cần bác sĩ, bà vẫn nhìn quanh căn nhà rồi nói, còn phải dọn dẹp nữa, khổ quá, trời ơi. Có một cái chai bị hỏng. Bà cầm lên rồi nói, cái chai bị thủng rồi. Đến lúc này, đáng lẽ bà Hilda phải nằm yên. Nhưng bà vẫn không thể ngừng làm việc. Bà lấy một ít cỏ khô ra, bắt đầu cắt nhỏ. Nhiếp ảnh gia nhìn thấy liền hỏi. Bà Hilda nói, để tôi cho gà ăn. Nhiếp ảnh gia lập tức nói, đợi một chút, để tôi giúp. Một lúc sau, bà Hilda cùng nhiếp ảnh gia ngồi xuống ăn trưa. Không có bữa cơm cầu kỳ, chỉ là một bữa ăn rất đơn giản với mì nấu cùng khoai tây. Bà Hilda vừa ngã, không ai còn tâm trí chuẩn bị một bữa ăn đầy đủ. Nhưng họ vẫn phải ăn, bởi còn rất nhiều việc. Sau bữa trưa, Hakan cũng bắt đầu thức giấc. Cậu bé mở mắt rồi nhìn quanh tìm người quen. Bà Hilda nghe tiếng động liền gọi, Hakan, cháu yêu, cháu tỉnh rồi à? Dù chân vẫn đau, giọng bà khi nói với Hakan vẫn rất dịu dàng. Bà chậm chạp bước tới rồi nói, bà vừa bị ngã, cháu tránh ra một chút nhé. Bà Hilda chỉ biết cố gắng giữ cậu bé ở nơi an toàn. Bà nói, lại đây, đừng quay lại đó. Rồi bà nhìn cánh cửa, bà phải đóng cửa, nếu không Hakan lại chạy ra ngoài. Bà quay sang nhiếp ảnh gia, bật điều hòa lên đi, thời tiết nóng. Hakan lại cần được ở trong phòng mát mẻ. Bà gọi, lại đây chơi nào. Rồi thấy cậu bé định đến gần khu vực nguy hiểm, bà lại nhắc, đừng lại gần đây. Một lúc sau, bà còn phải mang rác ra ngoài. Bà phải đi đổ rác.
Rồi bà nói với Hakan, cháu ngồi ngoài này nhé, bà còn phải làm việc. Một lúc sau, bà nhìn mặt Hakan rồi nói, mặt cháu bẩn quá. Rồi cơn đau lại khiến bà phải nhăn mặt, đau quá, bà không đi lại được nhiều. Nhưng chỉ vài giây sau, giọng bà lại trở nên dịu dàng, ôi, cháu yêu của bà. Còn bà Yuda thì vừa đau vừa cố mỉm cười. Bà nói, bà đau quá, cháu yêu. Một câu nói rất nhẹ, nhưng lại khiến cả khung cảnh trở nên buồn hơn rất nhiều. Và trong lúc Sakina nằm viện, bà Yuda tự xem mình là người phải giữ căn nhà này hoạt động như bình thường. Có thể đó cũng là cách bà giúp Sakina. Một căn nhà hôm nay thiếu đi Sakina, nhưng vẫn còn một người phụ nữ khác đang cố gắng giữ mọi thứ lại cho cô. Bởi giữa lúc mọi thứ trở nên khó khăn nhất, người ta mới thấy rõ ai vẫn sẵn sàng ở lại bên cạnh. Bà Yuda đã ở bên Sakina suốt 2 ngày trong bệnh viện. Khi không thể tiếp tục vào phòng bệnh, bà lại trở về chăm Hakan. Đến khi chính mình bị ngã, bà vẫn không ngừng nghĩ đến căn nhà và đứa trẻ. Chỉ hy vọng rằng Sakina sẽ sớm khỏe lại. Và cũng hy vọng cú ngã hôm nay của bà Yuda không nghiêm trọng. Bởi lúc này, căn nhà nhỏ ấy đang cần cả hai người phụ nữ khỏe mạnh hơn bao giờ hết. Một người mẹ đang nằm viện, một người bà đang cố chống chọi với cơn đau. Và ở giữa họ là Hakan, vẫn còn quá nhỏ để hiểu rằng những người yêu thương mình đang phải cố gắng đến mức nào chỉ để cậu bé có một ngày bình thường.